Lưu Bá Ôn để lại lời cảnh báo sửng sốt, 3 từ định mệnh bạn cần ghi nhớ. Ẩn sâu giữa những tầng đá câm lặng của núi Thái Bạch, nơi gió sét hun hút tựa như tiếng thì thầm của thời gian, một bức di văn cổ xưa nằm im lìm giữa lòng núi, chờ đợi những kẻ hữu xuyên tìm đến. Người ta gọi nó là Cứu Nạn, một văn tự bí ẩn được cho là di ngôn cuối cùng của Lưu Bá Ôn, bậc quân sư đại tài của Minh Thái Tổ Trung Nguyên Chương. Ông không chỉ là người đặt nền móng cho triều đại nhà Minh, mà còn là một nhà tiên tri huyền thoại, người đã để lại những dự báo về những biến cố chấn động trong dòng chảy lịch sử nhân loại. Nhưng điều khiến hậu thế rùng mình không chỉ là những lời tiên tri về sự suy tàn của một vương triều, mà là những cảnh báo kinh hoàng vượt ngoài giới hạn của thời gian và không gian. Những dòng chữ chạm khắc lên đá không chỉ đơn thuần là một di tích cổ xưa, mà giống như một bản án vận mệnh được gửi đến nhân loại. Dẫu trải qua bao thế kỷ, vách đá xám lạnh ấy vẫn nín thở giữ chặt những bí mật, như thể đang chờ đợi một thời khắc định mệnh để những lời sấm truyền tái hiện trong thực tại. Lời cảnh báo ấy không dành riêng cho những con người trong quá khứ, mà là một hồi chuông vọng về từ nơi sâu thẳm của lịch sử, nhắn nhủ đến thế hệ hôm nay. Chúng ta, những kẻ tưởng rằng mình làm chủ thế giới, có thực sự hiểu được rằng vận mệnh đã được an bài từ hàng trăm năm trước? Liệu nhân loại có thể thay đổi số phận, hay tất cả chỉ đang trôi dạt theo một dòng chảy nghiệt ngã mà không ai có thể cưỡng lại? Triết lý nhân sinh mến, chào quý vị khán thính giả đang theo dõi chương trình trên kênh Triết lý nhân sinh. Trong số những tiên đoán được ghi lại, một lời sấm đặc biệt đáng sợ đã khiến nhiều người không khỏi bàng hoàng. Giai đoạn từ năm 2024 đến năm 2025 sẽ chứng kiến một đại dịch kinh hoàng đẩy nhân loại vào một giai đoạn hỗn loạn chưa từng có. Hình ảnh 10 căn phòng trống rỗng xuất hiện trong bức văn, có thể ám chỉ sự mất mát thảm khốc, nơi con người bị cuốn vào vòng xoáy của bệnh dịch, chết chóc và suy tàn. Một thế giới nơi các thành phố trở nên hoang vắng, những ngôi nhà không còn người ở, những con đường tràn ngập sự im lặng đáng sợ của diệt vong. Lời tiên tri dường như đang vẽ lên một viễn cảnh đen tối, nơi con người không chỉ đối mặt với cái chết và thể xác, mà còn đối diện với một sự sụp đổ hoàn toàn về tinh thần, đạo đức và xã hội. Nhưng bi kịch ấy không phải là một tai họa đến một cách vô cớ. Trong đó, hình ảnh trời đất đảo lộn không chỉ đơn thuần mô tả những biến cố thiên nhiên, mà còn mang một ý nghĩa sâu xa hơn. Sự xáo trộn trong trật tự vận hành của thế giới, một sự đổ vỡ trong quy luật thiên địa, những trận dịch bệnh chết chóc, sự thay đổi khí hậu khắc nghiệt, những cuộc khủng hoảng chính trị, tất cả đều là hậu quả của những gì con người đã làm đối với thế giới này. Lưu Bá Ôn không đơn thuần chỉ tiên đoán, ông đang cảnh báo về một quy luật nhân quả đang dần ứng nghiệm. Nhân loại đang sống trong thời đại của những tiến bộ vĩ đại, khoa học bùng nổ, công nghệ phát triển với tốc độ chưa từng có. Con người đã vươn xa hơn bao giờ hết, chinh phục không gian, giải mã những bí mật của sự sống, tạo ra những cỗ máy có trí tuệ vượt xa giới hạn của chính mình. Nhưng giữa ánh sáng rực rỡ của văn minh ấy, một bóng tối vô hình cũng đang dần bao trùm tâm hồn con người. Càng tiến bộ bao nhiêu, nhân loại dường như càng đánh mất những giá trị cốt lõi đã từng giữ cho thế giới này được cân bằng. Sự thịnh vượng vật chất đã trở thành một con dao hai lưỡi, mang đến sự sung túc, nhưng đồng thời cũng nuôi dưỡng lòng tham vô tận. Để thỏa mãn những khao khát không đáy ấy, con người không ngừng tàn phá thiên nhiên, khai thác đến kiệt quệ những gì từng nuôi dưỡng mình, biến đất đai màu mỡ thành sa mạc cằn cỗi, làm bẩn đục bầu trời, đầu độc sông suối và xóa sổ những cánh rừng nguyên sinh chỉ để dựng lên những tòa nhà lạnh lẽo vô hồn. Sự cân bằng giữa con người và thiên nhiên dần bị phá vỡ, và giờ đây, thiên nhiên, người mẹ vĩ đại từng bao dung đã bắt đầu phản kháng, không phải bằng lời nói mà bằng những cơn thịnh nộ của bão tố, lũ lụt, hạn hán và dịch bệnh chưa từng có trong lịch sử. Nhưng bi kịch không chỉ nằm ở sự suy thoái của môi trường, mà còn hiển hiện ngay trong chính lòng người. Khi con người đề cao vật chất hơn tinh thần, khi những giá trị đạo đức bị xem là lỗi thời, khi lòng nhân ái bị gạt bỏ để nhường chỗ cho quyền lực và dục vọng, thì mối quan hệ giữa con người với nhau cũng dần trở nên lạnh lẽo. Giữa phố xá đông đúc, ánh mắt con người trở nên vô cảm, những nụ cười ngày càng hiếm hoi, tình thân, tình bạn,
Lòng tin bị thay thế bởi sự hoài nghi và những toan tính lợi ích. Thế giới tưởng chừng như đang phát triển, nhưng thực chất nó đang dần trở thành một cỗ máy khổng lồ, nơi con người không còn là những linh hồn sống động, mà chỉ là những bánh răng cứng nhắc chạy theo một guồng quay vô tận mà chính họ cũng không biết đích đến. Và rồi, đến một ngày, quy luật của vũ trụ sẽ đòi lại những gì đã mất. Những gì nhân loại đang trải qua không phải là sự trừng phạt của một thế lực siêu nhiên nào đó, mà là hậu quả tất yếu từ chính những gì họ đã gây ra. Nhân quả không bỏ sót bất cứ ai. Khi con người tàn phá thiên nhiên sẽ đáp trả. Khi con người quay lưng với lòng nhân ái, thế giới sẽ chỉ còn lại sự lạnh lẽo và khổ đau. Một nền văn minh được xây dựng trên sự hủy diệt, liệu có thể trường tồn? Khi con người không còn tôn trọng quy luật của trời đất, thì trời đất còn có thể bao dung con người hay không? Thế nhưng ngay cả giữa bức tranh bi thảm ấy, bức văn trên núi Thái Bạch vẫn mang đến một tia hy vọng mong manh. Một bí ẩn mang tên chú ngữ 3 chữ. Không ai biết chính xác 3 chữ ấy là chữ gì. Nhưng những người nghiên cứu tiên tri tin rằng đó là chìa khóa để thoát khỏi đại nạn. Một số người cho rằng đó là một câu thần chú bí ẩn, một mật mã vũ trụ có thể mở ra cánh cửa dẫn đến sự sống sót. Nhưng cũng có giả thuyết cho rằng nó không phải là một phép màu, mà là một nguyên lý sâu sắc, một lời nhắn nhủ dành cho nhân loại, rằng chỉ có một con đường duy nhất để thoát khỏi vòng xoáy diệt vong, trở về với chính đạo, khôi phục lại những giá trị thiêng liêng đã bị quên lãng. Có lẽ 3 chữ ấy chính là biểu tượng của sự thức tỉnh, lòng từ bi và sự giác ngộ. Không phải công nghệ, không phải quyền lực, mà chính sự thay đổi trong tâm thức mới có thể cứu nhân loại khỏi con đường hủy diệt. Nếu con người không biết dừng lại, không biết sửa sai, không biết trân trọng những điều đáng trân trọng, thì dù có nắm trong tay bao nhiêu tri thức, bao nhiêu của cải cũng không thể tránh khỏi sự sụp đổ đã được định sẵn. Lời tiên tri trên núi Thái Bạch không đơn thuần là những câu chữ chạm khắc trên vách đá, mà là một hồi chuông cảnh tỉnh vang vọng từ quá khứ đến tương lai. Nó không dành cho những kẻ đã khuất, mà dành cho chính chúng ta, những người đang đứng giữa ranh giới mong manh của sự sống còn. Liệu nhân loại có đủ tỉnh táo để lắng nghe, để thức tỉnh, hay sẽ tiếp tục lầm lạc cho đến khi bánh xe số phận nghiền nát tất cả? Lời tiên tri trên núi Thái Bạch không chỉ đơn thuần là những dòng chữ được khắc trên đá. Nó không chỉ là một câu chuyện của quá khứ, mà là một lời cảnh tỉnh đầy khẩn thiết dành cho hiện tại. Những ai đọc được bức di văn này sẽ phải tự hỏi, chúng ta có còn đủ thời gian để thay đổi không? Chúng ta có đủ tỉnh táo để lắng nghe, để thức tỉnh, để sửa sai trước khi mọi chuyện đã quá muộn? Hay chúng ta vẫn tiếp tục chìm đắm trong ảo tưởng về quyền lực và vật chất, cho đến khi tất cả đã không còn cứu vãn được nữa? Câu trả lời không nằm trong những dòng chữ khắc trên đá, cũng không ẩn giấu trong bất kỳ lời sấm truyền nào. Nó chưa bao giờ là một bí mật bị giấu kín, mà luôn hiện hiện trong từng suy nghĩ, từng hành động của con người. Bởi vận mệnh nhân loại chưa bao giờ được định đoạt bởi thần thánh hay thế lực siêu nhiên nào, mà chính là do con người tự viết nên, từng ngày, từng khoảnh khắc. Một trong những hình ảnh bí ẩn và ám ảnh nhất trong bức văn là đôi mắt. Không ai biết nó thuộc về ai, nhưng nó hiện diện như một biểu tượng cho sự giám sát tuyệt đối. Một lời nhắc nhở rằng không có gì trên thế gian này diễn ra mà không để lại dấu vết. Đôi mắt ấy không thuộc về một vị thần hay một đấng sáng tạo nào, mà chính là ánh nhìn của quy luật vũ trụ, của nhân quả, của những chu kỳ bất biến đã vận hành từ ngàn xưa. Nó quan sát tất cả, từng hành động nhỏ bé, từng suy nghĩ thầm kín, từng sự lựa chọn tưởng như vô nghĩa của con người. Và mỗi điều ấy đều để lại một vết hằn vô hình lên dòng chảy của số phận. Những gì con người đã và đang làm, lòng tham không đáy, sự tàn phá thiên nhiên, sự thờ ơ trước nỗi đau của đồng loại, những lời dối trá, sự phản bội, những giá trị thiêng liêng, tất cả không hề mất đi. Chúng tích tụ lớn dần lên như những đợt sóng âm thầm, và khi thời điểm đến, chúng sẽ dâng lên thành một cơn đại hồng thủy, cuốn phăng tất cả. Không ai có thể chạy trốn khỏi những điều chính mình đã tạo ra, nhưng ngay cả khi thảm họa xảy ra, nó cũng không giáng xuống một cách vô định. Trong cơn tàn phá của thiên nhiên, trong những biến cố tưởng như vô tình, vẫn có một trật tự nghiêm ngặt, một sự công bằng lạnh lùng nhưng hoàn hảo. Bức bia văn nhắc đến một sự thật rợn người. Không phải ai cũng chịu chung số phận.
Khi bóng tối tràn đến, những kẻ càng bám víu vào vật chất, càng xây dựng cuộc đời mình trên nền tảng của tham vọng và ích kỷ, càng tạo ra nghiệp chướng nặng nề thì càng dễ bị cuốn trôi. Những kẻ từng sống trong nhung lụa, từng nghĩ rằng tiền tài có thể mua được tất cả, sẽ nhận ra rằng trong giây phút đối diện với vận mệnh, vàng bạc trở nên vô nghĩa, quyền lực trở nên mong manh. Sự bảo vệ mà họ từng tin tưởng, những bức tường kiên cố, những công nghệ tối tân, những phương tiện xa hoa, tất cả đều sẽ sụp đổ trong một cơn bão mạnh hơn bất cứ thứ gì con người từng chứng kiến. Trong khi đó, những con người sống giản dị, gần gũi với thiên nhiên, những kẻ không bị mắc kẹt trong vòng xoáy của dục vọng và tranh đoạt lại có cơ hội sống sót cao hơn. Không phải vì họ nghèo khó, không phải vì họ có phước lành đặc biệt, mà vì họ không mang theo trên vai quá nhiều gánh nặng của nghiệp chướng. Khi cơn sóng nhấn chìm thế gian, những kẻ nhẹ nhàng nhất sẽ là những kẻ cuối cùng còn trụ vững. Lưu Bá Ôn đã mô tả thế giới này như một cỗ bài đã bị xáo trộn, nơi mọi quy luật cũ đều trở nên mơ hồ, nơi trắng đen lẫn lộn, nơi thiện ác không còn rõ ràng. Con người đang sống trong một thời đại mà cái đúng bị xem là sai, cái sai lại được tung hô như chân lý, nơi những kẻ vô đạo đức lại được tôn vinh, trong khi những người sống bằng lẽ phải lại bị chế giễu. Trong bối cảnh ấy, thay đổi không còn là một lựa chọn, mà là điều tất yếu để nhân loại tồn tại. Nhưng thay đổi không thể chỉ diễn ra trên bề mặt. Không một hệ thống chính trị nào, không một cuộc cách mạng nào, không một tiến bộ khoa học nào có thể cứu rỗi nhân loại nếu bản chất con người vẫn giữ nguyên. Bởi vậy, sự thay đổi cần phải bắt đầu từ tâm thức, từ nhận thức sâu xa nhất về sự tồn tại của chính mình. Nó không phải là một sự đổi mới trống vánh, không phải là một nỗ lực vá víu những sai lầm, mà là một sự thức tỉnh, một cuộc chuyển hóa triệt để từ bên trong, nơi con người không còn xem mình là kẻ thống trị thiên nhiên, mà là một phần của sự cân bằng vĩnh hằng. Bức bia văn ấy không chỉ là một lời cảnh báo, mà còn là một lời mời gọi, một cơ hội cuối cùng để nhân loại nhìn lại chính mình trước khi quá muộn. Thảm họa không phải là một bản án, mà là một bài kiểm tra cuối cùng. Chỉ những ai hiểu được bài học mới có thể bước tiếp. Những gì đã mất có thể không bao giờ lấy lại được, nên những gì còn lại có thể trở thành nền tảng cho một thế giới mới. Một thế giới không còn được xây dựng trên nền tảng của tham lam và ích kỷ, mà là trên sự cân bằng, sự tôn trọng lẫn nhau và sự hòa hợp với vạn vật. Khi cơn bão qua đi, chỉ những ai mang trong mình sự chân thành, lòng nhân ái và sự hiểu biết sâu sắc về quy luật của vũ trụ mới có thể bước qua ranh giới của hai thời đại để tiến vào một kỷ nguyên mà con người và thiên nhiên không còn đối địch, mà cùng nhau kiến tạo một trật tự mới. Vậy con người sẽ làm gì? Tiếp tục chìm trong ảo tưởng về quyền lực và vật chất, hay kịp thức tỉnh để bước qua ngưỡng cửa cuối cùng? Lời giải đáp không nằm trên vách đá lạnh lẽo, không nằm trong những dòng chữ tiên tri. Nó nằm trong từng trái tim, từng suy nghĩ, từng lựa chọn. Và thời gian để lựa chọn chính là bây giờ. Nếu bạn giàu có và nắm trong tay quyền lực, mỗi hành động bạn thực hiện đều mang theo những tác động lớn lao, có thể lan rộng như những cơn sóng trên mặt nước. Nếu hành động đó là điều xấu, hậu quả sẽ còn khủng khiếp hơn. Tuy nhiên, điều đó không có nghĩa rằng tất cả những người giàu đều là kẻ xấu xa. Nhiều người trong số họ đạt được thành công nhờ vào vận may của tổ tiên hoặc những sự chăm chỉ, thông minh và tài kinh doanh thực tế của chính họ. Họ kiếm sống bằng chính năng lực của mình, không cướp đoạt, không chà đạp lên người khác. Cuối cùng, dù là người giàu hay kẻ nghèo, mỗi con người đều có một nền tảng đạo đức trong tâm. Thế nhưng, khi làn sóng suy thoái về đạo đức và tinh thần quét qua thế giới, việc phân biệt đúng sai thiện ác đã trở nên cực kỳ khó khăn. Con người không còn dễ dàng nhận ra đâu là con đường đúng đắn để đi, đâu là vực thẳm cần tránh. Vì vậy, cả người giàu và người nghèo đều cần phải suy ngẫm sâu sắc, nếu không, hậu quả sẽ vô cùng khó lường. Sau đó, bức văn khắc trên đá tiếp tục đưa ra một lời cảnh báo rợn người. Không có ngũ cốc ở đồng bằng, hãy cẩn thận với những vùng đất hoang vắng. Đây có phải là điềm báo về một nạn đói sắp xảy ra không? Hay là dấu hiệu của một trận thiên tai quét sạch mùa màng, khiến đất đai trở nên khô cằn và vô dụng? Vậy, khi nào thì bệnh dịch sẽ xuất hiện? Bức văn đề cập đến khoảng thời gian tháng 9, mùa đông và tháng 10. Điều này có vẻ trùng khớp với thực tế đáng sợ mà nhân loại từng chứng kiến.
Hãy nhớ lại những ngày đầu của đại dịch COVID-19. Khi dịch bệnh bùng phát, cuộc sống của con người đã bị đảo lộn hoàn toàn. Những nhà máy ngừng hoạt động, cửa hàng đóng cửa, những cánh đồng bị bỏ hoang, đường phố trở nên hoang vắng, đến mức ngay cả chim chóc cũng không dám bay qua. Dịch bệnh lan nhanh như một ngọn lửa hoang dã, khiến mọi người trở nên hoảng loạn và không ai có thể trốn thoát. Càng suy ngẫm về lời tiên tri được khắc trên đá, càng thấy rằng nó không chỉ nói về quá khứ mà dường như còn phản ánh những sự kiện đang diễn ra ngay trước mắt chúng ta. Rồi đến một câu khắc khiến cho người ta phải rùng mình. Người làm việc thiện không được gặp người làm việc ác. Câu này có vẻ tàn nhẫn, nhưng nếu suy xét kỹ, nó lại phản ánh một chân lý nghiệt ngã. Chỉ những người có đức hạnh làm điều thiện mới có thể sống sót qua thảm họa. Con người từ lâu đã coi mình là chúa tể của muôn loài, là kẻ đứng trên tất cả, có quyền thao túng và kiểm soát vạn vật. Nhưng đó thực chất chỉ là một sự kiêu ngạo mù quáng. Nếu nhìn vào lịch sử, ta sẽ thấy ngay cả những nền văn minh vĩ đại nhất cũng đã từng bị thiên nhiên nhấn chìm chỉ trong nháy mắt. Những đế chế tưởng chừng như vĩnh cửu cũng đã từng sụp đổ trước những cơn thịnh nộ của trái đất. Trong thời cổ đại, con người hiểu rõ hơn về quy luật của tự nhiên và biết rằng việc bất kính với trời đất và những gì thiêng liêng sẽ mang đến hậu quả nghiêm trọng. Khi một người con bất hiếu với cha mẹ, họ sẽ bị trừng phạt bởi đạo lý và xã hội. Nhưng khi cả nhân loại bất kính với quy luật của trời đất, liệu hình phạt sẽ khủng khiếp đến mức nào? Bởi vậy, những lời tiên tri trên bia đá không chỉ là những lời đồn đoán vô căn cứ, nó là một sự thật nhắc nhở, một lời cảnh tỉnh mà con người cần phải suy ngẫm. Có lẽ Chúa Trời vẫn luôn ban cho nhân loại những cơ hội để sửa sai, để thức tỉnh. Chúng ta thấy trên thế gian này, luôn có một số người lặng lẽ, cố gắng nhắc nhở thế giới rằng hãy sống lương thiện, hãy tôn trọng những gì thuộc về thiêng liêng, hãy kính sợ những quy luật bất biến của vũ trụ. Nhưng đáng tiếc, nhiều người đã bỏ ngoài tai những lời nhắc nhở ấy, cho rằng đó là mê tín, là lạc hậu. Họ tin rằng mình có thể kiểm soát hết tất cả, có thể viết lại quy luật của vũ trụ theo ý mình. Nhưng khi thảm họa ập đến, khi mọi thứ bị cuốn trôi trong bóng tối, liệu họ có còn nghĩ rằng đó là bất công không? Sau đó, bức bia văn tiếp tục đề cập đến những nỗi đau mà đại dịch mang đến cho nhân loại. Trong số đó, có một đoạn đặc biệt đầy ám ảnh. Có 4 nỗi buồn, khói bốc lên ở mọi tỉnh. Có 5 nỗi buồn, mọi người bất an. Phải chăng đây là dấu hiệu của chiến tranh, của sự hỗn loạn toàn cầu? Những làn khói bốc lên từ khắp nơi, những ngọn lửa tàn phá những vùng đất rộng lớn, những con người bị xô đẩy vào cảnh màn trời chiếu đất không nơi nương tựa. Một xã hội bị đẩy đến bờ vực của sự sụp đổ, nơi niềm tin bị bẻ gãy, lòng người trở nên hoang mang, không còn điểm tựa. Những lời cảnh báo này không chỉ nói về một tai họa đơn lẻ, mà là một chuỗi những biến cố liên tiếp, sâu chuỗi với nhau, như những mắt xích trong vòng quay của số phận. Những lời tiên tri cổ xưa đã vẽ ra một viễn cảnh mà nhân loại chưa từng trải qua. Một thời kỳ đen tối, nơi sự hỗn loạn không còn chỉ là những biến động chính trị hay kinh tế, mà là sự đảo lộn của toàn bộ thế giới. Dấu hiệu của thời kỳ này được mô tả những hình ảnh đầy u ám. 6 nỗi buồn, 9 mùa đông vào tháng 10. Một quãng thời gian kéo dài trong lạnh giá và tuyệt vọng, nơi con người phải đối diện với những mất mát sâu sắc hơn bất kỳ điều gì trước đây. 7 nỗi buồn, không ai ăn. 8 nỗi buồn, không ai mặc. Không còn chỉ là một câu nói biểu tượng, mà là hiện thực của một thế giới chìm trong nạn đói khủng khiếp, nơi từng hạt gạo, từng giọt nước cũng trở thành thứ xa xỉ. Không chỉ là sự khan hiếm lương thực thông thường, lời tiên tri ám chỉ một sự sụp đổ hoàn toàn của hệ thống cung cấp thực phẩm, khiến con người bị đẩy đến ranh giới của sự sống và cái chết. Nhưng đó chưa phải là tất cả. Một tai họa khác còn đáng sợ hơn đã được tiên đoán từ trước. Dịch bệnh khởi nguồn từ Hồ Quảng và lan rộng ra toàn bộ các tỉnh, khiến mọi thành phố, mọi ngôi làng đều rơi vào cảnh phong tỏa. Người dân sống trong sự hoang mang khi không chỉ bệnh tật mà cả sự cô lập, tuyệt vọng cũng dần dần dập tắt hy vọng sống còn. Cảnh tượng trước mắt giống như thời chiến, phố xa vắng lặng, cửa nhà đóng kín, những con đường từng đông đúc, giờ chỉ còn lại tiếng gió thổi và những cái xác bị bỏ quên bên vệ đường. Trong nỗi kinh hoàng ấy, cái chết không còn là điều xa lạ mà trở thành một phần quen thuộc của cuộc sống hàng ngày. Người chết quá nhiều đến mức không ai có thể thu dọn xác.
Gia đình bị xóa sổ chỉ trong một đêm và không còn ai để than khóc. Nhưng những gì diễn ra sau đó mới thực sự là sự kết liễu của nền văn minh hiện tại. Khi dịch bệnh lên đến đỉnh điểm, nền kinh tế lao dốc một cách không thể kiểm soát, những nền tảng từng trường vững chắc nhất của thế giới, bất động sản, thị trường chứng khoán sụp đổ chỉ trong nháy mắt, cuốn trôi tài sản của hàng triệu người. Những gì họ dành cả đời để tích lũy, bỗng chốc trở nên vô nghĩa, biến họ thành những kẻ trắng tay trong chính ngôi nhà từng là niềm tự hào của mình. Những khoản tiết kiệm mất đi, những khoản nợ chất chồng, những công ty lớn lao đao kéo theo hàng triệu người lao động mất việc làm, không còn biết tìm đâu một bữa ăn cho ngày mai. Những sinh viên tốt nghiệp từng ôm mộng lớn lao giờ đây chỉ có 2 bàn tay trắng, bước vào một xã hội đã mất đi khả năng tiếp nhận họ. Những con đường từng dẫn đến sự thành công giờ chỉ còn là ngõ cụt, nơi cái đói và tuyệt vọng rình rập ở mọi góc khuất. Trong khi con người vật lộn với bệnh tật và khủng hoảng kinh tế, thiên nhiên cũng dường như không còn khoan dung. Những thảm họa tự nhiên liên tiếp giáng xuống như những mũi tên định mệnh, không để lại lối thoát. Lũ lụt, hạn hán, động đất, sóng thần, tất cả đều đến với tần suất chưa từng có, như thể thế giới đang tự ngột rửa chính mình khỏi những gì con người đã gây ra. Những thành phố từng phát triển rực rỡ bị nuốt chửng với nước biển, những khu rừng bị thiêu rụi bởi những cơn hỏa hoạn không thể kiểm soát, những vùng đất màu mỡ trở thành hoang mạc khô cằn. Và khi thiên nhiên nổi giận, con người dù đã tiến bộ đến đâu, dù đã tạo ra bao nhiêu công nghệ tối tân, cũng không thể cưỡng lại. Nhưng tất cả những điều này không phải là ngẫu nhiên. Trong dòng chảy nhiệt ngã của vũ trụ, không ai có thể đứng ngoài quy luật thanh lọc. Khi thế giới bước vào cơn lốc xoáy của biến động, chỉ những ai giữ vững tâm hồn trong sạch, sống ngay thẳng và thiện lương mới có thể đứng vững giữa dòng đời trao đảo. Những gì con người từng theo đuổi, từng đánh đổi bằng cả đời mình, tiền bạc, danh vọng, quyền lực, vào khoảnh khắc quyết định, tất cả đều hóa thành cát bụi. Không có vàng bạc nào có thể mua lại một tấm vé để thoát khỏi định mệnh. Không có bức tường nào đủ kiên cố để che chắn trước cơn thịnh nộ của nhân quả. Những kẻ từng ngạo mạn nghĩ rằng quyền lực có thể bảo vệ họ, rằng địa vị có thể làm lá chắn cho họ, cuối cùng sẽ phải đối diện với một sự thật phũ phàng. Trong giây phút sinh tử, chỉ có lương tâm và đạo đức mới là thành trì duy nhất không thể sụp đổ. Thế nhưng, nghịch lý của nhân gian là kẻ ác thường được tôn vinh, kẻ thiện lại bị dập vùi. Trong thế giới đảo điên này, những người mang trong mình ánh sáng lại trở thành những kẻ bị truy đuổi. Họ cố gắng giữ vững đạo lý giữa cơn cuồng phong hỗn loạn, nhưng lại bị chế giễu, bị nhạo báng, bị xem là những kẻ viển vông, không biết thích nghi về thực tế nghiệt ngã. Họ bị đẩy ra bên lề xã hội, bị bịt miệng bằng sự khinh thường, trong khi bóng tối tiếp tục lan tràn, nhấn chìm tất cả trong sự lầm lạc. Nhưng ngay cả trong đêm dài khắc nghiệt nhất, vẫn có những ngọn lửa không bao giờ tắt. Dù phải đối diện với đàn áp, dù không có sức mạnh vũ khí, không có địa vị quyền quý, họ vẫn kiên trì làm điều đúng đắn. Thứ mà họ có chính là niềm tin, lòng nhân ái và một trái tim chưa từng khuất phục trước cám dỗ của thế gian. Nhưng đáng buồn thay, không phải ai cũng đủ sáng suốt để nhận ra điều này. Nhiều người bị che mắt bởi tham vọng và nỗi sợ hãi, từ chối lắng nghe những lời cảnh tỉnh. Họ tin rằng mọi thứ vẫn đang trong tầm kiểm soát, rằng thế giới sẽ luôn tiếp tục như nó muốn có. Họ cười cợt trước những lời nhắc nhở, thờ ơ và những tín hiệu của số phận. Chỉ để rồi, đến khi cơn bão thật sự ập đến, họ mới hoảng sợ nhận ra mình đã bỏ lỡ cơ hội duy nhất để được cứu rỗi. Nhưng lúc đó, cánh cửa đã khép lại và họ chỉ còn lại sự hối hận muộn màng. Khi thế gian trải qua thử thách nghiệt ngã nhất, đó cũng là thời điểm một cánh cửa khác được mở ra. Cánh cửa dẫn đến một kỷ nguyên mới. Một thế giới đã được thanh lọc khỏi những điều xấu xa. Một trật tự mới, nơi con người sẽ không còn phải sống trong những ảo tưởng phù phiếm, mà sẽ thật sự hiểu được giá trị của nhân sinh. Nhưng không phải ai cũng có thể bước qua cánh cửa ấy. Nó không dành cho những kẻ chỉ biết chạy theo lợi ích tạm bợ, không dành cho những kẻ đã đánh mất lương tri của mình. Chỉ những ai có đủ dũng khí để đi ngược lại dòng chảy của sự suy tàn, giữ vững được lòng thiện lương giữa dòng bão mới, có thể tìm thấy lối đi đến tương lai. Có rất nhiều điều cần rút ra. Nếu bạn thấy video này trên kênh Triết lý Nhân sinh có giá trị, vui lòng để lại nhận xét bên dưới và đừng quên thích,
chia sẻ và đăng ký kênh YouTube của Triết lý Nhân sinh để biết thêm những bài học ý nghĩa hơn. Cảm ơn bạn đã tham gia cùng Triết lý Nhân sinh trên hành trình hướng tới việc giác ngộ và nghệ thuật của lòng trắc ẩn. Hẹn gặp lại bạn vào những video tiếp theo trên kênh Triết lý Nhân sinh. Thân ái!